Xin chào tất cả các bạn, tôi là Đăng Nguyễn đến từ GSP Studio. Hôm nay tôi muốn giới thiệu với các bạn một bàn Digital Mixer đến từ hãng Midas, bàn M32. Cái việc đầu tiên của chúng ta đối với một bàn mixer từ dù analog hay kỹ thuật số thì chúng ta cũng đều cần phải cắm điện. Và sau đó bật nút nguồn. One eternity later. Tôi đang đợi mixer này khởi động thì bàn này khởi động hết khoảng tầm 8 đến 10 giây. Và version này đang là version mới update 4.0. Chúng ta cùng tìm hiểu giao diện điều khiển vật lý của M32. Phía trên bên trái là phần channel script với hệ thống núm xoay dùng để điều khiển các tham số của các kênh đầu vào hoặc đầu ra. Ta có thể điều khiển gain đầu vào, thiết lập gain, com, căn chỉnh equalize cho kênh, gửi tín hiệu của kênh tới các tuyến. Ở đây là chúng ta thấy tuyến là tiếng Anh người ta ghi là bus ạ. Cũng như là gửi tới kênh chính trái phải. Phía trên bên phải là màn hình chính hiển thị rất nhiều tham số khác nhau, cung cấp đầy đủ thông tin trạng thái hoạt động của mixer. Màn hình tích hợp hệ thống nút menu để truy cập vào nhiều cài đặt khác nhau, kèm với 6 núm đa chức năng để cài đặt tinh chỉnh các tham số. Góc trên bên phải là khu vực điều khiển monitor headphone và talkback. Monitor dùng với hệ loa kiểm tra hoặc tai nghe cho kỹ thuật viên nghe kiểm tra trong lúc vận hành mixer. Talkback sử dụng micro riêng cho người vận hành mixer để trao đổi kết nối. Ví dụ như là người vận hành mixer có thể kết nối với người biểu diễn trên sân khấu qua hệ thống loa kiểm tra trên sân khấu, hay là kết nối với người đang thu âm trong phòng thu, vân vân. Phía dưới bên trái là khu vực điều khiển 16 fader input với 4 trang. Trang 1 sẽ hiển thị trạng thái của kênh từ kênh 1 đến kênh 16. Trang 2 hiển thị trạng thái của kênh 17 đến kênh 32. Sang trang 3 chúng ta thấy là trạng thái hiển thị ở đây đang là 6 đường auxiliary là đường phụ, mà chúng ta sử dụng jack input là jack 6mm ạ. Cũng như là 2 đường nhận tín hiệu từ module USB và phát âm thanh ra main. 8 fader tiếp theo ở trang 3 sẽ hiển thị là 4 đường vòng lại của 4 máy xử lý effect. Và tại sao là chúng ta lại thấy phải cần đến 8 fader là do mỗi máy effect đều là loại máy stereo nên phải sử dụng 2 fader cho một máy. Trang 4 hiển thị trạng thái của các bus sen từ 1 đến 16 của mixer. Đây chính là cần fader gửi tổng âm lượng của từng bus. Chúng ta có thể định tuyến nó ra các đường Canon, đường XR cụ thể, hay là định tuyến nó ra các máy effect theo tùy ý của chúng ta. Ở trạng thái mặc định của mixer thì chúng ta sẽ thấy là từ bus 1 đến bus 12 tín hiệu sẽ được gửi ra đường output 1 đến output 12, và bus 13, 14, 15, 16 sẽ gửi đến 4 máy effect tích hợp sẵn ở trong bàn Midas M32 để xử lý các hiệu ứng effect như reverb, delay, vân vân. Đối với mỗi trang hiển thị của phần fader input, chúng ta sẽ thấy là ở trên đây có các cái nút là nút select để lựa chọn từng đường. Chúng ta lưu ý một điều là đối với bàn mixer kỹ thuật số thì chúng ta không thể nào điều khiển các tham số equalize hay là com, gain của nhiều đường trong một lúc, mà khi chúng ta chọn nút select đường nào chúng ta chỉ chỉnh được đường đấy. Tiếp theo nữa là phần đèn led hiển thị mức tín hiệu, cường độ âm thanh của các đường, cũng như hiển thị trạng thái com và gain đang hoạt động hay không. Sau đó là nút solo. Nút này có tính năng là để cho chúng ta nghe kiểm tra cái đường đấy ở phần tai nghe headphone hoặc là loa monitor kiểm tra. Và ở dưới đây chúng ta thấy một hệ 16 màn hình LED, màn OLED này. Đây là một màn hình nhỏ nhưng rất hữu dụng, là màn hình này chúng ta có thể đặt tên của từng đường. Đường này là đường mic, đường này là đường nhạc cụ. Chúng ta có thể đổi màu và chúng ta có thể đặt cả các cái hình đại diện cho đường được. Và ở dưới nữa chúng ta thấy là đây là nút mute. Chúng ta sẽ có thể mute các đường này lại, không cho âm thanh đi vào. Tiếp theo, khu vực điều khiển fader input, chúng ta sẽ đến với khu vực 8 fader sẽ hiển thị và điều khiển các phần output. Trong đó ở trang 1 chúng ta thấy đây là phần DCA group. Đây là những fader ảo. Những fader này không có kênh, không có tính năng điều khiển equalize com, nhưng chúng ta có thể nhóm các phần input. Chúng ta có thể nhóm nhiều đường input vào một cái fader DCA này
Đây là như là một cái subgroup ở bàn mixer cơ analog ngày xưa. Sang trang 2, chúng ta sẽ thấy là đây là quản lý các phần burst out từ 1 đến 8. Các lộ, các tuyến tín hiệu âm thanh từ 1 đến 8. Trang 3 là các lộ âm thanh từ 9 đến 16, trong đó là từ 13, 14, 15, 16 là mặc định ở nhà sản xuất để màu tím và là gửi vào các máy xử lý effect. Trang 4, chúng ta sẽ thấy là hệ thống 8 fader này hiển thị 6 matrix là ma trận. Fader số 7 là không sử dụng và fader số 8 là hiển thị phần mono center. Có nghĩa là mixer này chúng ta có thể thiết lập theo kiểu sử dụng là main trái phải hoặc là main trái center và phải, có nghĩa là sử dụng có thể cho mục đích là có thêm loa front view để phủ chính giữa sân khấu, khu vực người nghe chính giữa sân khấu. Và tiếp theo nữa, 6 matrix này là một cái ứng dụng rất là hay và linh hoạt của bàn mixer M32 và chúng ta sẽ đi sâu vào ở các video clip tiếp theo. Sang khu vực ngoài cùng bên phải, chúng ta sẽ thấy là có một phần rất là nhỏ, đây là phần show control. Ở đây chúng ta có thể truy cập vào xem và chúng ta có thể lưu lại các chương trình, các cái thiết đặt của mixer chúng ta theo từng ban nhạc hay theo từng cái sự kiện live show khác nhau, chúng ta đều có thể lưu lại chương trình được. Ở bên dưới phần show control chúng ta sẽ thấy khu vực điều khiển tùy chọn với 4 núm đa chức năng, 4 màn OLED và 8 nút hotkey. Ví dụ chúng ta có thể thiết đặt núm đa chức năng này vào việc căn chỉnh delay, decay của các máy effect, khi đó màn hình hiển thị tham số của các effect đó. Nút hotkey chúng ta có thể thiết đặt để mút các máy effect hoặc truy cập nhanh vào máy effect trên màn hình chính, giúp việc vận hành dễ dàng hơn. Phần điều khiển tùy chọn cho chúng ta 3 set khác nhau, rất cơ động trong vận hành. Phần dưới cùng là mút group, cho chúng ta khả năng nhóm nhiều đường vào hoặc nhiều đường ra và thao tác mút tất cả nhóm chỉ bằng một nút.